Xin chào các bạn, Việt Nam chúng ta đang tiến dần trở thành trung tâm kinh tế chính trị mới của thế giới. Lợi thế địa chính trị của đất nước ta là gì? Nào bắt đầu cùng mình tìm hiểu nhé. Đầu tiên là nhận diện vị thế địa chính trị của Việt Nam. Thì nói đến vị thế của một quốc gia là nói đến chỗ đứng và uy tín của quốc gia đó ở khu vực và thế giới. Thì nguyên Phó Thủ tướng Vũ Khoan cho rằng có 5 nhân tố quyết định đến vị thế của một quốc gia. Thứ nhất đó là nhân tố tự nhiên, vị trí địa lý của quốc gia đó có tầm quan trọng như thế nào đối với khu vực và thế giới. Thứ hai là nhân tố lịch sử, tức là dân tộc đó có những đóng góp như thế nào cho sự phát triển của xã hội loài người. Thứ ba là nhân tố kinh tế, liên quan đến trình độ phát triển kinh tế của đất nước đó. Thứ tư là sức mạnh quân sự của quốc gia đó mạnh hay yếu, đường lối chính sách đối ngoại, đối nội có hợp với lòng dân và xu thế của thế giới không. Nếu xét những tiêu chí đó thì đất nước ta quy tụ hầu hết tất cả những nhân tố nói trên. Thế thì mình bắt đầu tìm hiểu từng tiêu chí một. Đầu tiên là xét về góc độ về địa lý tự nhiên. Thì địa thế và hình dáng lãnh thổ đất nước Việt Nam có một vị trí chiến lược rất quan trọng, có thể thấy trên bản đồ địa chính trị khu vực như là một cầu nối giữa hai vùng kinh tế biển và kinh tế lục địa của châu Á, là vùng đất giàu tiềm năng và là một trong những khu vực phát triển năng động nhất trên toàn cầu. Việt Nam chúng ta cũng là vị trí cửa ngõ tiền tiêu, khiến cho nước ta từ trước đến nay luôn là địa bàn cạnh tranh địa chính trị, xác lập và mở rộng ảnh hưởng của các cường quốc. Việt Nam là cửa giao thương với các nền kinh tế biển ở khu vực, đồng thời cũng là cửa khẩu để đi vào hệ thống giao thông đường bộ trên đất liền của các quốc gia Đông Nam Á và châu Á. Với không gian biên giới đất liền và biển dài và hẹp, Việt Nam thực sự là trung tâm kinh tế thương mại của khu vực Đông Nam Á, để dễ dàng kết nối với biển Hoa Đông và với vùng biển Viễn Đông của Nga. Đồng thời từ Việt Nam thì đi qua Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Bangladesh bằng đường bộ có thể tiếp cận được khu vực Nam Á. Là nền kinh tế biển, Việt Nam có nguồn tài nguyên phong phú, trong đó tài nguyên dầu khí trên thềm lục địa có vị trí quan trọng trong nền kinh tế quốc gia, khu vực và thế giới. Một điểm thú vị nữa là Biển Đông chính là con đường vận tải thương mại lớn kết nối với những nền kinh tế khổng lồ như là Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản. Tiếp theo là tiêu chí về vấn đề về dân số. Thì các bạn hãy để ý vòng tròn nhỏ này, chúng ta đang nằm ở giữa trung tâm vòng tròn của châu Á, nơi tập hợp hơn một nửa dân số thế giới với các ông lớn như là Trung Quốc, Ấn Độ và thị trường hơn 4 tỷ dân. Dân số và mật độ tăng ổn định với chính sách dân số, độ tuổi lao động từ 15 đến 59 tăng ổn định. Với mức sinh như hiện nay thì dự báo dân số Việt Nam vào năm 2023 sắp tới sẽ đạt 100 triệu dân và có 63% dân số trong độ tuổi lao động. Dân tộc Việt Nam chúng ta thì có khả năng hội nhập cộng đồng cao, không có nguy cơ tiềm ẩn chia rẽ cộng đồng. Trong cộng đồng người Việt, các vấn đề nhạy cảm của lịch sử để lại đã được Đảng và Nhà nước giải quyết hài hòa. Dân tộc Việt Nam thì hiếu khách, ham học hỏi, dễ hòa nhập với cộng đồng quốc tế. Đời sống tâm linh tôn giáo của người Việt ổn định, có tính hòa bình cao. Tiếp theo ta xét đến yếu tố biến động lịch sử. Thì từ quan điểm lịch sử địa chính trị cũng cho thấy do tính chất chiến lược quan trọng của địa thế Việt Nam mà nhiều đế quốc giặc ngoại xâm muốn đánh chiếm Việt Nam trong 4.000 năm lịch sử, với bề dày hàng nghìn năm đấu tranh chống giặc ngoại xâm, dòm ngó của giặc ngoại xâm đất nước Việt Nam và dân tộc Việt thích nghi với môi trường khu vực và quốc tế. Hơn thế nữa, đã để lại một dấu ấn sâu sắc trên thế giới về lịch sử giữ nước và dựng nước, có tiếng nói trong phong trào gìn giữ độc lập và tự chủ. Hệ thống chính trị lãnh đạo đất nước ổn định, cho tới thời điểm hiện nay không có những nguy cơ thường trực đe dọa sự ổn định của môi trường chính trị trong nước. Tiếp theo là yếu tố thứ tư về kinh tế. Thì trong gần 35 năm qua, kể từ khi tiến hành công cuộc đổi mới, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu về mọi mặt, đặc biệt là về kinh tế. Từ một nền kinh tế khép kín, tự cấp tự túc theo cơ chế kinh tế kế hoạch hóa tập trung bao cấp, Việt Nam đã phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, tăng trưởng kinh tế đạt mức cao, trở thành nước có thu nhập trung bình. Và tạp chí The Economic của Anh tháng 8 năm 2020 đã xếp Việt Nam nằm trong top 16 nền kinh tế mới nổi thành công nhất trên thế giới. Và theo dự báo của Quỹ tiền tệ IMF, năm 2022, quy mô nền kinh tế Việt Nam GDP dự báo đạt 413,8 tỷ USD, đứng thứ 5 ASEAN, đứng thứ 14 châu Á và là nền kinh tế đứng thứ 37 trên thế giới. Tiếp theo là về đường lối ngoại giao. Thì Việt Nam ngày càng có nhiều vị thế quan trọng trong chính sách đối ngoại của các nước trong khu vực và trên thế giới, nhất là các nước lớn. Tính đến nay, Việt Nam đã thiết lập quan hệ ngoại giao với 189 trên 193 quốc gia và vùng lãnh thổ, xây dựng mạng lưới quan hệ đối tác chiến lược với 17 nước, quan hệ đối tác toàn diện với 13 nước, trong đó có tất cả các nước lớn và 5 nước thành viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, góp phần định vị vững chắc vị thế của Việt Nam trong mối quan hệ với các nước lớn trong bối cảnh cục diện khu vực thế giới có nhiều biến đổi. Năng lực chủ trì điều hành, vai trò dẫn dắt của Việt Nam tại các hội nghị, diễn đàn, tổ chức khu vực quốc tế ngày càng được khẳng định. Đặc biệt trong năm 2020 thì việc đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, Chủ tịch Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN IPA lần thứ 41 trong bối cảnh đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp với nhiều thách thức chưa từng có, Việt Nam đã có những hoạt động phù hợp, linh hoạt với những sáng kiến đề xuất được bạn bè quốc tế đánh giá cao, góp phần nâng tầm vị thế của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới. Tiếp theo là đường lối về quân sự. Thì đường lối quân sự chúng ta là chiến lược quốc phòng toàn dân. Đường lối đó đã phát huy được sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, đồng thời tranh thủ được sự giúp đỡ, ủng hộ to lớn của nhân dân các nước trên thế giới, trong đó có các nước xã hội chủ nghĩa và nhân dân các nước tư bản chủ nghĩa, kể cả nhân dân ở Pháp và nhân dân Mỹ. Đường lối quân sự của chúng ta thì cũng không liên minh quân sự với nước khác để chống lại nước thứ ba, và sức mạnh kết hợp sức mạnh quân sự với
lại hợp tác quốc tế trên cơ sở đường lối đối thoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ quốc tế. Và tổng hợp từ những điều nêu trên thì Việt Nam chúng ta hoàn toàn có vị thế địa chính trị quan trọng trong khu vực để trở thành một cường quốc. Những điều chưa đầy đủ là tổng hợp sức mạnh về kinh tế, quân sự, công nghiệp, dân sự, khoa học công nghệ và hạ tầng giao thông. Hội tụ đủ sức mạnh của các yếu tố, tiêu chí cần thiết đã nêu, Việt Nam hoàn toàn có thể trở thành một cường quốc có ảnh hưởng rất lớn trong khu vực và có vị thế địa chính trị của một trung tâm kinh tế châu Á và Thái Bình Dương. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe clip của mình.